Nhìn nó bẩn bẩn đấy nhá. Ghê đấy. Chào mừng các bạn đã quay lại với kênh YouTube của mình. Và hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cách sơn lót khá là mới. Đó là làm thế nào để sơn lót Epoxy Primer. Trước khi bắt đầu video thì các bạn đừng quên ấn like và đăng ký kênh cho mình nha. Còn bây giờ thì chúng ta bắt đầu thôi. Đây là Toyota Celica. Và các bạn cũng đã thấy một cái video về mình sơn lót 2K cho chiếc xe này. Thì quay trở lại với chiếc xe thì thợ đồng đã làm xong hết tất cả những thứ đã cần. Các bạn có thể thấy đây ạ, mình đã chà hết xuống phần sơn và bây giờ chỉ còn lại là mình gọi là bare metal, tức là mình thấy tiếng Việt dịch là kim loại trần, tức là không có sơn ấy. Thì theo các bạn nghĩ là mình có nên sơn lót 2K lên phần này không? Và câu trả lời là không. Đừng bao giờ sơn lót 2K thẳng lên cái phần bare metal này ạ. Và đây là sơn lót mình muốn nói tới ngày hôm nay, đó là sơn lót Epoxy Primer nhá. EP là Epoxy Primer. Thì sơn lót này mình sẽ xài để sơn lên nóc xe, lên cái chỗ phần bare metal ấy. Tỷ lệ của sơn lót này là 4-1-2 nha các bạn. Tức là 4 phần sơn lót, 1 phần cứng và 1 phần xăng. Thì đi kèm với sơn lót này thì mình sẽ xài đúng với phần cứng của sơn lót. Và các bạn thấy đây không? EPHN. Đây là sơn lót Epoxy Primer 2K. Thì mình sẽ xài phần cứng là Epoxy Hardener. Còn đây là sơn lót bình thường 2K mình hay xài. Thì tất nhiên mình sẽ xài phần cứng của sơn lót cho phần cứng 2K luôn. Nhưng mà mình sẽ xài chung phần xăng. Đây là phần xăng mình xài. Tất nhiên là mình sẽ xài chung phần xăng của sơn lót rồi sơn cùng một hãng. Và mình cũng khuyên các bạn là mình chưa bao giờ thử sơn lót Epoxy của hãng này, sau đó mình sẽ đè sơn lót của một hãng khác 2K lên sơn lót Epoxy nhé. Thì chúng ta sẽ bắt đầu vào phần là pha sơn lót nha. Ok mọi người, thì mình sẽ mở cái Epoxy Primer này ra nhá. Và các bạn có thấy cái màu của cái Epoxy HN phần cứng này á, nó khác màu. Thấy không? Nhìn nó bẩn bẩn đấy nhá. Ghê đấy. Ok, mở ra thôi. Rồi bây giờ mình sẽ lấy một cái. Vâng, cái này nó khỏe hơn so với mấy cái thước mà để mix màu. Các bạn có thấy nó rất là yếu. Cái này nhìn khỏe hơn. Bây giờ mình sẽ khuấy đều lên trước nha. Các bạn nên nhớ là các bạn phải khuấy đều nhá, tại vì ở dưới nó rất là đặc phía dưới nhá. Các bạn có thấy phải khuấy đều nhá. Ok, như vậy là đã tốt rồi. Bây giờ mình sẽ chuyển qua phần pha sơn lót nha. Thì mình sẽ tỷ lệ của nó là 4-1-2, nhưng mà trên máy tính này đã có hiện sẵn là tỷ lệ pha sơn lót. Thì như ở đây ạ, mình có đây. Các bạn có thể thấy đây ạ, 25-30, 55-10, 60-20. Cái đây là gọi là xăng mà khô bình thường ấy, normal reducer ấy, là 60-20. Còn mình xài fast, là xăng khô nhanh hơn ấy, thì mình xài 60-10.
thì mình sẽ bấm vào đây nhá. Tỷ lệ của nó đây 412. Ok, như vậy thì mình sẽ không cần xài cái thước hay là cái gọi là cái mixing cup nữa, thì mình sẽ bấm vào đây. Mình muốn pha bao nhiêu thì mình sẽ bấm vào đây ạ. Bây giờ ví dụ cái đó mình sẽ pha khoảng nửa lít. Nếu bấm nửa lít thì lúc đó thì nó sẽ báo cho mình là mình cần đổ bao nhiêu gram sân lót, bao nhiêu gram phần cứng và bao nhiêu gram xăng. Bây giờ mình sẽ pha phần sân lót này nha. Mình sẽ lấy cắp nhỏ cũng được. Thường như các bạn pha slot bình thường thì các bạn phải pha theo cup này, thì các bạn phải pha là slot này trước, sau đó phần cứng và phần xăng. Còn đối với các bạn pha máy tính thì các bạn pha cái nào trước cũng được, miễn sao các bạn đừng có bỏ thiếu cái gì thôi. Thì bây giờ mình sẽ ví dụ coi như là bây giờ mình sẽ bỏ phần cứng và phần xăng trước đi nha. Thì đây là phần xăng 124 gram chấm 3. Ok, đó là phần xăng. Bây giờ qua phần cứng 5510 đây 66 gram, 66.5 gram. Và cuối cùng là phần slot thì bao nhiêu? 445 gram. Thì mình sẽ đổ vào cắp nhỏ nó dễ hơn. Đấy, nó dễ hơn. 445.7 gram. Hơi lố, không sao. Và mình sẽ khuấy đều nó nha. Mình nó khá là lỏng, bỏ vào nó lỏng luôn đấy. Các bạn có thể thấy ở đây nó ghi đây là súng sơn các bạn, là đầu súng sơn khoảng 1.6 đến 1.9 mm và các bạn sơn 2 lớp. Cái cách sơn lót này khá là hay, tại vì là thông thường có nhiều hãng thì người ta bắt mình phải sơn lót dày cái lớp sơn lót epoxy này, rồi mình phải chà xuống, sau đó rồi mình phải sơn lót
thêm một lớp slot là slot 2K nữa thì nó rất là khá là tốn thời gian. Còn mình xài cái của hãng này thì các bạn thấy cái này nó rất là mỏng, như là slot nền vậy á. Thì giúp mình slot, mình sơn 2 lớp lên cái nóc xe, sau đó mình để khô khoảng 20 phút, sau đó mình có thể sơn thẳng slot 2K lên toàn bộ xe. Ok, vào phòng sơn thôi. Và trước khi bắt đầu thì mình nói qua là đối với cái sơn lót này thì chúng ta không nên sơn quá dày, mà chúng ta cũng không nên sơn quá mỏng, sơn vừa phải nhá, không quá dày nhá. Tại vì nếu quá dày thì thời gian khô sẽ rất là lâu ạ. Vừa phải, và mình chỉ sơn 2 lớp thôi. Bây giờ thì mình sẽ sơn lớp đầu tiên nha. Như vậy là xong lớp đầu tiên. Thì mình sẽ đợi trong khoảng từ 5 đến 10 phút trước khi mình sơn lên lớp thứ hai nha. Người thấy nó khá là ổn đấy. Ok, thì mình sẽ bắt đầu sơn cái lớp slot thứ hai nha. Mình đã sơn xong 2 lớp sơn lót của Epoxy Primer. Thì bây giờ mình sẽ để cho nó thật là khô nha các bạn, trong khoảng từ 20 đến 30 phút. Và nhiệt độ oven, cái nhiệt độ phóng sơn của mình bây giờ là 30 độ C. Thì mình sẽ để trong vòng thử khoảng 20 phút và mình sẽ sơn lót lên toàn bộ nha. Các bạn cứ tưởng tượng cái lớp sơn lót này là như một cái keo có độ bám ấy, nó dính, nó bám rất là chắc luôn đấy. Thì chúng ta sẽ sơn lớp sơn lót này trước, sau đó chuyển qua sơn lớp sơn lót 2K thì nó có độ bám hoàn toàn rất là tốt. Và đó là tất cả mình muốn chia sẻ trong ngày hôm nay về cách sơn, cách pha sơn lót epoxy cho cái bề mặt kim loại nhẵn. Thì hy vọng thì video này sẽ giúp đỡ cho các bạn nhé. Nếu các bạn có thắc mắc gì thì có thể bình luận ngay phía dưới, bên dưới nha, và mình sẽ giải đáp thắc mắc của các bạn nhanh nhất có thể. Và đừng quên là bấm
ấn nút đăng ký kênh cho mình nha. Và bây giờ thì mình sẽ vào slot 2K lên toàn bộ xe. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.